Có một điều rất lạ, phụ nữ càng trưởng thành lại càng khó yêu, nhưng một khi đã rung động thì cảm xúc lại sâu hơn rất nhiều. Bởi họ không còn yêu theo kiểu bồng bột của tuổi trẻ. Họ đã đi qua những tổn thương, những thất vọng, những lần đặt niềm tin sai người để hiểu rằng thứ giữ được một người phụ nữ ở lại chưa bao giờ chỉ là vẻ ngoài hay những lời nói ngọt ngào. Thế nhưng, cũng chính vì đã mạnh mẽ quá lâu, đã quen với việc tự mình vượt qua mọi thứ, nên đôi khi chỉ một chút quan tâm đúng lúc cũng đủ khiến trái tim họ mềm lại. Đặc biệt là với những người đàn ông trẻ tuổi. Ở đàn ông trẻ thường có sự nhiệt tình, chủ động và cảm xúc chân thành mà nhiều người đàn ông trưởng thành dần đánh mất theo thời gian. Họ biết quan tâm, biết lắng nghe, biết khiến một người phụ nữ cảm thấy mình vẫn được chú ý, vẫn còn sức hút và vẫn xứng đáng được yêu thương. Và với nhiều người phụ nữ lớn tuổi, điều khiến họ rung động không phải vì tuổi tác của đối phương, mà là cảm giác được quan tâm thật lòng sau một quãng thời gian quá dài sống trong cô đơn cảm xúc. Có người bên ngoài luôn mạnh mẽ, nhưng bên trong lại rất cần một bờ vai để sẻ chia. Có người sống trong hôn nhân nhiều năm, nhưng đã lâu không còn cảm giác được trân trọng. Cũng có người từng tổn thương quá sâu, nên chỉ cần gặp ai đủ chân thành là trái tim lại dễ mở lòng thêm lần nữa. Phụ nữ trưởng thành không dễ bị chinh phục bằng những điều hào nhoáng. Điều họ cần nhiều hơn là sự tinh tế, sự kiên nhẫn và cảm giác an toàn khi ở cạnh một người. Và đó cũng là lý do có những kiểu phụ nữ lớn tuổi, chỉ cần một người đàn ông trẻ xuất hiện đúng lúc, đủ chân thành và đủ quan tâm là rất dễ khiến trái tim họ rung động. Sau đây là 3 kiểu phụ nữ như thế. Kiểu phụ nữ thứ nhất chính là người phụ nữ đã cô đơn quá lâu. Đây là kiểu phụ nữ nhìn bên ngoài, lúc nào cũng mạnh mẽ. Họ tự đi làm, tự chăm sóc bản thân, tự giải quyết mọi chuyện trong cuộc sống. Họ có thể cười nói rất vui trước mặt mọi người, có thể tỏ ra ổn trong mọi hoàn cảnh, thậm chí còn là người luôn động viên người khác. Nhưng chỉ có họ mới biết, cảm giác trở về một căn phòng im lặng, mỗi tối đáng sợ đến mức nào. Có những người phụ nữ từng yêu rất sâu, rồi bị phản bội. Có người từng bước qua một cuộc hôn nhân lạnh nhạt kéo dài nhiều năm. Cũng có người dành cả tuổi trẻ để chăm con, chăm gia đình, sống vì người khác mà quên mất bản thân mình cũng cần được yêu thương. Họ quen với việc một mình quá lâu đến mức ai nhìn vào cũng nghĩ họ chẳng cần đàn ông nữa. Nhưng thật ra, càng mạnh mẽ bao nhiêu, bên trong họ lại càng thèm một cảm giác được quan tâm bấy nhiêu. Và đó là lý do chỉ cần một người đàn ông trẻ xuất hiện đúng lúc, đủ tinh tế và đủ chân thành, trái tim người phụ nữ ấy rất dễ rung động. Không cần điều gì quá lớn lao, đôi khi chỉ là một tin nhắn hỏi họ đã ăn chưa, một người nhớ họ thích uống gì, một người để ý hôm nay họ mệt, một người sẵn sàng thức khuya chỉ để nghe họ tâm sự vài câu. Những điều rất nhỏ ấy thôi cũng đủ khiến một người phụ nữ cô đơn quá lâu cảm thấy lòng mình mềm lại. Bởi điều đáng sợ nhất với phụ nữ trưởng thành không phải tuổi tác, mà là cảm giác bản thân đã quá lâu không còn được ai thật lòng quan tâm. Nhiều người phụ nữ lớn tuổi sống trong cô đơn, lâu dần đến mức họ không còn dám mong chờ tình yêu nữa. Họ tự nhủ rằng chỉ cần bình yên là đủ, nhưng sâu bên trong, họ vẫn luôn muốn có một người bước vào cuộc sống của mình, hỏi han họ mỗi ngày, để ý cảm xúc của họ, khiến họ cảm thấy mình vẫn là một người phụ nữ được yêu thương, chứ không phải một người chỉ biết gồng gánh cuộc đời. Và đàn ông trẻ thường rất dễ khiến kiểu phụ nữ này rung động. Bởi đàn ông trẻ hay chủ động hơn, họ nhiệt tình hơn, họ không ngại thể hiện cảm xúc, họ sẵn sàng nói lời quan tâm, sẵn sàng theo đuổi, sẵn sàng khiến một người phụ nữ cảm thấy mình đặc biệt. Trong khi nhiều người đàn ông trưởng thành sau nhiều năm lại dần vô tâm, họ nghĩ chỉ cần ở bên cạnh là đủ, mà quên mất phụ nữ đôi khi không cần thứ gì quá lớn lao, họ chỉ cần cảm giác mình được chú ý. Một người phụ nữ cô đơn quá lâu giống như một căn phòng lạnh suốt nhiều năm. Chỉ cần có ai đó bước vào mang theo một chút ấm áp, trái tim họ sẽ rất dễ mở cửa. Không phải vì họ dễ dãi trong tình cảm, mà vì họ đã thiếu cảm giác được yêu thương quá lâu rồi. Đôi khi, thứ khiến một người phụ nữ trưởng thành rung động không phải là tiền bạc, ngoại hình hay những lời hứa hoa mỹ, mà chỉ đơn giản là sự xuất hiện của một người khiến họ cảm thấy, cuối cùng, cũng có người thật sự để ý đến mình. Kiểu phụ nữ thứ hai chính là người phụ nữ bị xem nhẹ trong hôn nhân. Đây có lẽ là kiểu phụ nữ dễ rung động nhất trước sự quan tâm của một người đàn ông khác, đặc biệt là đàn ông trẻ tuổi. Không phải vì họ hết yêu chồng, cũng không phải vì họ muốn phản bội gia đình, mà vì họ đã sống quá lâu trong cảm giác mình không còn được trân trọng nữa. Có rất nhiều cuộc hôn nhân nhìn bên ngoài vẫn bình thường, vẫn sống cùng nhau, vẫn ăn chung một mâm cơm, vẫn là vợ chồng trước mặt mọi người.
nhưng bên trong lại lạnh đến mức người trong cuộc cũng không còn nhận ra mình đang sống vì điều gì. Người chồng đi làm về chỉ cắm mặt vào điện thoại, những cuộc trò chuyện dần ít đi, những lời hỏi han cũng biến mất. Không còn những ánh mắt dịu dàng như ngày đầu mới yêu, không còn cảm giác mong chờ khi nhìn thấy nhau, mọi thứ dần trở thành thói quen. Và đau lòng nhất với phụ nữ chính là cảm giác mình trở nên vô hình trong chính cuộc hôn nhân của mình. Họ vẫn thức dậy sớm chăm lo gia đình, vẫn nấu ăn, giặt giũ, vun vén mọi thứ, vẫn âm thầm hy sinh mỗi ngày. Nhưng đổi lại, thứ họ nhận được chỉ là sự im lặng và xem tất cả như điều hiển nhiên. Phụ nữ trưởng thành không sợ cực khổ. Điều khiến họ mệt nhất là cảm giác những cố gắng của mình chưa từng được nhìn thấy. Có những người phụ nữ nhiều năm không được nghe một lời khen. Không còn ai để ý hôm nay họ mặc gì, buồn ra sao hay mệt thế nào. Họ sống cạnh chồng nhưng lại cô đơn như sống một mình. Và rồi đúng lúc ấy, một người đàn ông trẻ xuất hiện. Một người chú ý đến những thay đổi nhỏ của họ. Một người nói rằng hôm nay họ đẹp. Một người chủ động hỏi han mỗi ngày. Một người lắng nghe họ nói, quan tâm cảm xúc của họ, khiến họ cảm thấy mình vẫn còn hấp dẫn và vẫn có người để ý đến sự tồn tại của mình. Chỉ như vậy thôi, cũng đủ khiến trái tim một người phụ nữ từng bị bỏ quên quá lâu rung động mạnh mẽ. Bởi điều phụ nữ thiếu trong hôn nhân nhiều khi không phải vật chất, mà là cảm xúc, là cảm giác mình được yêu như một người phụ nữ, chứ không chỉ là một người vợ gắn với trách nhiệm và bổn phận. Đàn ông trẻ thường mang lại cho họ cảm giác mình trẻ lại, không phải vì tuổi tác, mà vì cảm xúc đã ngủ quên quá lâu bỗng được đánh thức. Họ bắt đầu biết rung động khi có tin nhắn đến, biết chờ đợi một cuộc trò chuyện, biết mỉm cười vì có người nhớ đến mình. Những cảm xúc tưởng chừng đã biến mất sau nhiều năm hôn nhân bỗng quay trở lại. Và nguy hiểm nhất là khi người phụ nữ nhận ra mình hạnh phúc hơn lúc nói chuyện với người ngoài, còn ở cạnh chồng lại chỉ thấy im lặng và mệt mỏi. Một người phụ nữ bị xem nhẹ trong hôn nhân giống như bông hoa lâu ngày không được chăm sóc. Chỉ cần ai đó tưới cho họ một chút quan tâm, một chút dịu dàng, họ sẽ rất dễ mềm lòng. Không phải vì họ dễ thay lòng, mà vì họ đã sống quá lâu trong cảm giác thiếu được yêu thương. Kiểu phụ nữ thứ ba chính là người phụ nữ từng tổn thương quá sâu. Đây là kiểu phụ nữ khiến người khác nhìn vào thường nghĩ rằng họ lạnh lùng, khó gần và không còn tin vào tình yêu nữa. Họ ít mở lòng, ít chia sẻ cảm xúc thật của mình và luôn giữ khoảng cách với đàn ông. Nhưng thật ra, phía sau vẻ ngoài mạnh mẽ ấy lại là một trái tim từng bị tổn thương đến mức không dám tin thêm bất kỳ ai. Có những người phụ nữ từng yêu hết lòng nhưng cuối cùng lại bị phản bội. Có người từng đặt cả thanh xuân vào một cuộc hôn nhân rồi nhận lại sự lạnh nhạt. Cũng có người từng khóc rất nhiều sau những lần bị bỏ rơi, bị xem thường, bị tổn thương bởi chính người mà họ tin tưởng nhất. Sau những điều đó, họ thay đổi. Họ không còn yêu một cách vô tư như trước, không còn dễ tin vào những lời hứa, không còn dễ rung động chỉ vì vài câu ngọt ngào. Họ bắt đầu sống lý trí hơn, dè chừng hơn và luôn tự tạo cho mình một lớp phòng vệ thật dày để tránh bị tổn thương thêm lần nữa. Nhưng dù mạnh mẽ đến đâu, sâu bên trong họ vẫn là một người phụ nữ rất cần được yêu thương. Vấn đề là họ không còn tin ai đủ để trao trái tim mình thêm lần nữa. Và chính lúc đó, đàn ông trẻ lại rất dễ bước vào cảm xúc của kiểu phụ nữ này. Bởi đàn ông trẻ thường mang đến cho họ cảm giác nhẹ nhàng hơn, không quá toan tính, không quá áp lực, không khiến họ cảm thấy mình đang bước vào một mối quan hệ nặng nề, đầy tổn thương như trước đây. Sự nhiệt tình, chân thành và chủ động của đàn ông trẻ dễ khiến một người phụ nữ từng đau lòng cảm thấy mình được chữa lành. Một người luôn nhắn tin trước, một người kiên nhẫn lắng nghe những câu chuyện cũ của họ, một người không khó chịu khi họ thất thường cảm xúc, một người đủ tinh tế để nhận ra đằng sau vẻ lạnh lùng ấy là rất nhiều tổn thương chưa lành. Chính sự kiên nhẫn ấy khiến trái tim người phụ nữ từng tổn thương dần mềm lại. Bởi kiểu phụ nữ này thật ra không cần một người đàn ông quá hoàn hảo. Điều họ cần nhất là cảm giác an toàn. Một người khiến họ không phải lo sợ bị bỏ rơi, không phải thấp thỏm đoán xem mình có còn được yêu hay không, không phải thức đêm vì những tổn thương lặp lại như quá khứ. Họ từng mạnh mẽ bước qua những ngày tồi tệ nhất một mình, từng tự lau nước mắt, từng tập quen với cảm giác không có ai bên cạnh. Nên khi có một người thật sự dịu dàng với họ, thật lòng quan tâm họ, họ rất dễ rung động sâu hơn người khác tưởng. Đặc biệt là khi người đàn ông ấy khiến họ cảm thấy mình không cần phải gồng lên nữa. Một người phụ nữ từng tổn thương quá sâu giống như người đã đi quá lâu trong bóng tối. Chỉ cần có ai đó mang đến cho họ một chút ấm áp, một chút chân thành và một chút bình yên,
họ sẽ rất dễ mở lòng thêm lần nữa. Không phải vì họ yếu đuối, mà vì sau tất cả những tổn thương đã đi qua, điều họ thèm nhất vẫn là được yêu một cách tử tế. Điều đàn ông trẻ thường làm tốt hơn chính là cách họ khiến một người phụ nữ cảm thấy mình được quan tâm. Nhiều người nghĩ phụ nữ lớn tuổi rung động vì sự mới mẻ, nhưng thật ra thứ khiến họ mềm lòng lại rất đơn giản, đó là cảm xúc. Đàn ông trẻ thường chủ động hơn trong tình cảm. Họ không ngại nhắn tin trước, không ngại thể hiện sự quan tâm, cũng không ngại nói ra cảm xúc của mình. Họ biết lắng nghe, biết để ý những thay đổi nhỏ và biết khiến một người phụ nữ cảm thấy mình vẫn còn sức hút. Trong khi nhiều người đàn ông trưởng thành sau nhiều năm lại dần trở nên khô khan và vô tâm. Họ nghĩ chỉ cần ở cạnh là đủ mà quên rằng phụ nữ đôi khi cần nhất là cảm giác được chú ý và được yêu thương bằng những điều rất nhỏ. Đàn ông trẻ thường mang lại năng lượng tích cực hơn. Họ khiến phụ nữ cười nhiều hơn, cảm thấy bản thân trẻ lại và có cảm giác trái tim mình vẫn còn sống sau những tháng ngày mệt mỏi. Điều khiến phụ nữ trưởng thành rung động chưa bao giờ chỉ là tuổi tác hay vẻ ngoài, mà là cảm giác có một người thật sự để tâm đến cảm xúc của mình. Và đôi khi, chính đàn ông trẻ lại làm điều đó tốt hơn rất nhiều người đàn ông từng trải. Phụ nữ lớn tuổi không đáng sợ như nhiều người nghĩ. Họ chỉ từng trải hơn, cẩn thận hơn và cần nhiều sự chân thành hơn. Nhưng khi một người đàn ông trẻ xuất hiện đúng lúc, biết lắng nghe, biết quan tâm và khiến họ cảm thấy mình vẫn xứng đáng được yêu, thì dù mạnh mẽ đến đâu, trái tim người phụ nữ cũng sẽ mềm lại. Bởi sau tất cả, thứ phụ nữ cần nhất chưa bao giờ là những lời hứa lớn lao, mà là cảm giác được yêu thương thật lòng. Nếu bạn đồng ý rằng phụ nữ càng trưởng thành càng cần được thấu hiểu, hãy để lại một bình luận phía dưới. Và đừng quên đăng ký kênh để nghe thêm những câu chuyện sâu sắc về tình yêu, hôn nhân và cảm xúc giữa đàn ông và phụ nữ.